Xin kính chào quý bạn và các vị. Chúng ta trở lại với chuyên mục chứng khoán không ngán được thực hiện bởi công ty chứng khoán Firetree, công ty duy nhất trên thị trường có chính sách miễn phí trọn đời dành cho các nhà giao dịch. Nếu bạn chưa có tài khoản, hãy mở ngay hôm nay nhé. Ở cạnh tôi đây vẫn gương mặt đấy. Trong tập trước chúng ta có nói tới là mã Mai Sông Hồng có một mức chia cổ tức rất hấp dẫn. Anh có thể chia sẻ thế nào là hấp dẫn được không ạ? Cổ tức hấp dẫn thì đến từ hai yếu tố. Yếu tố nhất là sự ổn định của chính sách cổ tức. Điều này thì liên quan đến cái chính sách của doanh nghiệp. Mai Sông Hồng là một đơn vị mà có chính sách cổ tức rất là ổn định trong thời gian dài. Còn thứ hai là đến từ khả năng tăng trưởng của cổ tức. Mai Sông Hồng thì khi mà cái lợi nhuận của họ tăng lên thì họ cũng sẽ trả nhiều cổ tức hơn một chút. Hấp dẫn tức là cái mức cổ tức thu được nó lớn hơn cái chi phí cơ hội mình bỏ ra. Đây thì tôi thường so sánh với lợi suất tiết kiệm. Thì lợi suất tiết kiệm bây giờ một năm được từ 5,5 đến 6%. Một số ngân hàng lớn thì còn thấp hơn. Nhưng với Mai Sông Hồng với mức giá hiện tại thì chúng ta có thể thu được 7,3%. Tôi đánh giá đấy là hấp dẫn. Thưa anh, để có thể duy trì được một mức chia cổ tức hấp dẫn như vậy, công ty phải có một chính sách vận hành, có mô hình kinh doanh và có doanh thu cực kỳ ổn định thì họ mới làm được vậy với các nhà đầu tư chứ ạ? Chính xác, để cái mức trả cổ tức tăng lên thì đương nhiên là doanh thu và lợi nhuận cũng phải tăng lên tương ứng. Thì ở đây chúng ta có thể thấy là từ năm 2015 đến hết 2019 trung bình trong 4 năm đấy doanh thu của họ tăng hơn gấp đôi và tốc độ tăng trưởng bình quân đến 15% một năm. Ta có thể thấy là tốc độ tăng trưởng tương đối là ổn định và bền vững trong một giai đoạn kéo dài 5 năm. Anh chuyên gia có thể chia sẻ với chúng tôi hiện tại cơ cấu doanh thu của công ty, phần doanh thu phần lớn là đến từ mảng nào không ạ? Hiện tại thì doanh thu chủ yếu là đến từ mảng FOB. Mảng FOB từ năm 2018 đến 2019 thì nó đã đóng góp đến 77% doanh thu, tức là tăng đến 9%. Trong khi đấy thì mảng CNT lại giảm 6% và mảng Channel Gold bây giờ chỉ còn đóng góp có 7% thôi, tức là giảm 3% so với năm 2018. Công ty là có một mức chia cổ tức rất hấp dẫn. Tuy nhiên không ai mang doanh thu ra để chia cổ tức cả, tất cả dựa trên lợi nhuận. Với một cái doanh thu tăng trưởng như vậy, lợi nhuận của công ty phát triển như thế nào? Tôi thấy là ngành dệt may là một ngành cũng tương đối đặc thù, cái khả năng lao động của lao động có giới hạn, nên khi doanh thu tăng quá một ngưỡng nào đấy mà không tăng số lượng lao động lên thì nó sẽ chậm lại. Tuy nhiên thì cũng rất đáng ghi nhận là trong 5 năm từ 2015 đến 2019 thì tốc độ tăng trưởng doanh thu lúc nào cũng trên 2 chỉ số, kể cả lợi nhuận cũng thế. Như năm 2019 thì nó tăng đến 22%. Anh có thể chia sẻ doanh thu và lợi nhuận theo từng năm của công ty Mai Sông Hồng được không ạ? Trong năm 2015 thì chỉ đạt 159 tỷ, nhưng mà đến năm 2019 thì con số đã tăng hơn gấp đôi rồi, đến hơn 400 tỷ đồng. Trong năm 2020 vừa rồi là một năm khó khăn, không chỉ riêng cho ngành may mặc, đại dịch diễn ra trên toàn thế giới, tất cả mọi ngành đều bị ảnh hưởng. Trong năm vừa qua, Mai Sông Hồng có chính sách gì để vượt qua thời điểm khó khăn đấy không ạ? Trong nửa đầu quý 2 và toàn bộ quý 1 thì cả thế giới là thi hành những cái chính sách về giãn cách, thậm chí là hạn chế di chuyển. Điều đấy làm cho cái nhu cầu về may mặc giảm sút, thì tất cả những cái nhà phân phối bán lẻ họ hoãn hoặc thậm chí là hủy đơn hàng. Tuy nhiên với cái lợi thế về gọi là quy mô sản xuất và sự năng động thì họ đã tập trung vào sản xuất được những cái khẩu trang và đồ bảo hộ y tế. Chính điều đấy đã giúp họ duy trì được cái mức doanh thu và vẫn đạt được 93% kế hoạch trong 3 quý đầu năm ở mức 2.900 tỷ. Ngoài ra, tôi nghĩ là tình huống xấu nhất đối với thị trường may mặc thì nó đã đi qua rồi. Chúng ta có thể thấy là trong cái quý 3 khi mà cái lượng đơn hàng về khẩu trang, thiết bị y tế giảm xuống, biên lợi gộp của Mai Sông Hồng vẫn duy trì và phục hồi lại mức 21,5%, trùng với lại cái mức biên độ lợi nhuận gộp của năm 2019. Tôi thấy là đây là một dấu hiệu gọi là tích cực. Mở rộng ra quy mô thế giới thì trong năm 2020 vừa rồi thực sự là một năm khó khăn đối với cả ngành may mặc. Anh có thể chia sẻ thực tế thì ngành may mặc của thế giới đã bị ảnh hưởng như thế nào? Như tôi đã nói, trong cái giai đoạn khó khăn vừa qua thì tất cả cái doanh nghiệp cung ứng về may mặc thì đều phải thu nhỏ quy mô sản xuất. Ở cái thị trường của Ấn Độ và Bangladesh, hai đối thủ cạnh tranh lớn nhất của Việt Nam, thì quy mô đã bị thu nhỏ đến mức 23%. Trong khi đó thì ở Việt Nam thì con số tích cực hơn rất nhiều, là chỉ mức 13% thôi. Khi mà cái quy mô giảm ít hơn thì cái khả năng phục hồi của chúng ta cũng nhanh hơn và ít số lượng doanh nghiệp phải đóng cửa hơn. Chúng ta sẽ dành một phút để nhìn vào báo cáo tài chính của công ty. Thực tế thì trên báo cáo tài chính đang có những khoản nợ khó đòi. Thì theo anh đó gọi là rủi ro lớn không ạ? Với cái vòng quay 90 ngày từ lúc một đơn hàng xuất hiện và đến lúc nó lên tàu thì với những cái khoản phải thu của khách hàng như này tôi đánh giá là bình thường. Tuy nhiên là đây chúng ta có thể thấy là trên bảng highlight thì đã có cái phần của New York Co 218 tỷ, con số khá lớn. Và ở trường hợp của Mai Sông Hồng thì họ rất không may là đối tác New York Co thì đã đệ đơn xin phá sản. Đối tác này hàng năm cũng đóng góp 20% doanh thu đối với Mai Sông Hồng. Điều này chắc chắn là ảnh hưởng xấu đến doanh thu của Mai Sông Hồng trong ngắn hạn. Tuy nhiên thì với cái mức biên độ lợi nhuận của đồ bảo hộ lao động và khẩu trang duy trì mức 18,4% như trong quý 1 và quý 3 thì Mai Sông Hồng vẫn tạo được một cái lượng lợi nhuận đủ lớn để trích lập dự phòng
Ở quý 3 thì họ đã trích lập 100 tỷ, quý 4 thì họ sẽ trích lập phần còn lại. Tiếp đấy là có những đơn vị khác như là Walmart 144 tỷ. Tôi nghĩ là với một cái quy mô doanh thu 4.400 tỷ thì con số này là nhỏ, và với một đơn vị như Walmart, đơn vị mà năm vừa rồi thậm chí là còn có doanh thu và lợi nhuận đột biến so với năm trước, thì khoản nợ này là an toàn. Bên cạnh đấy thì tôi cũng muốn chia sẻ thêm về cái phần là tỷ trọng nợ của máy sông Hồng. Chúng ta đã biết là máy mặc là một ngành công nghiệp nhẹ, cái việc mà tận dụng đòn bẩy của họ thường xảy ra. Nhưng ở máy sông Hồng thì cái tỷ trọng nợ rất là ổn định, luôn luôn là loanh quanh trong cái mức 50% giai đoạn 2019-2020, tức là họ luôn luôn cân bằng được việc là dùng đòn bẩy phát triển để mở rộng quy mô. Vâng, năm 2020 đã qua đi với nhiều thành tựu kèm theo là những khó khăn dành cho máy sông Hồng. Theo anh đánh giá thì trong năm 2021, cơ hội của máy sông Hồng là ở đâu ạ? Trước khi nói đến cơ hội thì chúng ta cần nói một chút đến khó khăn. Thì chúng ta đã biết là máy sông Hồng là một doanh nghiệp may mặc, ngành may mặc thì dùng nhiều lao động, và cái chính sách tăng lương cơ bản trong năm 2021 thì sẽ làm bào mòn một chút cái lợi nhuận của máy sông Hồng. Tuy nhiên, tôi nghĩ là họ sẽ ngay lập tức triển khai dự án nhà máy may sông Hồng 10 để tạo cái đòn bẩy về tăng trưởng doanh thu trong tương lai, đáp ứng cả những cái nhu cầu từ đơn hàng của Walmart hay là các thương hiệu lớn khác. Còn về dài hạn, tôi nghĩ với một doanh nghiệp đã triển khai đơn vị thiết kế ở nước ngoài, đã xuất được hàng gọi là chăn ga gối đệm sang Nhật Bản, thì việc tiếp tục phát triển cái sản phẩm mang thương hiệu của họ là điều dễ hiểu. Và trong dài hạn, khi mà cái thương hiệu mới tạo được niềm tin đối với người tiêu dùng thì đấy sẽ là cú hích lớn để nâng tầm doanh nghiệp từ một doanh nghiệp chỉ gia công lên một doanh nghiệp sản xuất may mặc đích thực. Vâng, mã MSH đã có trong danh mục theo dõi các bạn chưa? Và nếu các bạn chưa thì các bạn có theo dõi MSH và chúng ta sẽ nhìn nhận MSH trong năm 2021 sẽ phát triển như thế nào.